là một trong những hệ được cho là có khả năng phòng thủ vật lý cao, nhưng không thể phủ nhận rằng hệ đá vẫn thường bị xem là hệ yếu nhất trong các hệ. Chính vì vậy, việc tìm ra Pokemon hệ đá đáng sử dụng nhất không hề đơn giản. Theo mọi người, đâu mới là Pokemon hệ đá xứng đáng ở vị trí top 1? Không để mọi người chờ lâu nữa, chúng ta cùng bắt đầu video thế nào. Hạng 8. Aerodactyl. Aerodactyl là Pokemon thuộc nhóm Pokemon hóa thạch thuộc thế hệ 1. Dù nó có chỉ số tấn công vật lý và tốc độ cao, mãn thủ thì trời ơi đất hỡi, nhưng có một nghịch lý, nó lại được sử dụng với vai trò hỗ trợ gây sát thương hơn là chủ công. Tốc độ cao đủ để cho nó tấn công trước bằng đá lở, mở đường cho đồng đội sử dụng đánh hôi. Chiêu thức này sẽ gây gấp đôi sát thương nếu mục tiêu đã bị đánh trúng trước đó. Dành cho bạn nào chưa xem video tổng quan về hệ đá thì các chiêu thức hệ đá đều có độ chính xác ở mức đáng quan ngại. Trong số đó, đá lở là chiêu thức được sử dụng phổ biến nhất, dù dễ bị trượt. Chiêu này ngoài tấn công hết mục tiêu trên sân, nó còn một hiệu ứng bá đạo nữa là mỗi Pokemon bị đánh trúng đều có 30% cơ hội bị choáng, hơn mà cả hai đứa bên kia đều bị choáng là xong phim. Không ít trận đấu đã đảo chiều cũng vì sử dụng chiêu thức này. Nếu không mau chóng loại bỏ Aerodactyl, nó sẽ cứ liên tục tung ra đá lở vào mặt chúng ta. Sợ bị trượt, có thể đổi sang động đất, tất nhiên là phải chịu cảnh đồng đội bị dính trấu. Bên cạnh những chiêu thức tấn công, nó học được một số chiêu hỗ trợ hữu ích như phòng vệ diện rộng, thổi bay, bẫy đá ẩn, gió thuận chiều và cả thả rơi tự do. Chiêu thức này cho phép Aerodactyl bóc một đối thủ lên không trung trong một lượt, ngăn chúng không thể tấn công, giúp vô hiệu hóa mối đe dọa để giữ cho đồng đội được an toàn. Không chỉ dừng ở đó, chiêu này còn là cách để chúng ta có thể bắt lấy một Pokemon muốn hạ gục, trong khi đó trong một Pokemon có thể xử lý ngay mục tiêu ở lượt kế. Xui là thả rơi tự do đã bị loại bỏ khỏi game. Aerodactyl có cả dạng Mega. Khi này chỉ số của nó đã trở nên ổn hơn, đặc biệt tốc độ cực nhanh nên nó có thể hoạt động như một Pokemon Live như tấn công và hỗ trợ một cách hoàn hảo hơn bản thường. Hạng 7. Gigalith. Với mình, Gigalith là Pokemon có tạo hình có thể xem là đẹp nhất ở thế hệ 5, nhưng đó không phải là lý do để nó xuất hiện trong top này. Quả thật, Gigalith không hẳn được ưu ái sử dụng nhiều bằng con Pokemon hệ đá tốt nhất trong video này, dù vai trò của cả hai cũng na ná nhau. Trong các trận đấu hiện nay, thời tiết là một yếu tố chiến lược vô cùng quan trọng. Hiện đang tồn tại 4 loại thời tiết với những hiệu ứng khác nhau, như nhờ mưa mà nhiều Pokemon trở nên nhanh bất chấp, dưới nắng thì các đòn đánh sẽ mạnh hơn hoặc yếu hơn bình thường, hoặc khi tuyết rơi, các Pokemon hệ băng được tăng cao thu vật lý, và bão cát sẽ cải thiện lại thu đặc biệt cho các Pokemon hệ đá. Gigalith nó sở hữu đặc tính nổi bão cát, gọi ra bão cát ngay khi ra sân. Tốc độ của nó cực kỳ chậm nên chắc chắn sẽ đè được những thời tiết khác. Nó còn có cho bản thân một chỉ số cực kỳ ấn tượng, tấn công vật lý tận 135, thủ ở mức an toàn nếu không xui gặp phải mấy hệ khắc chế cứng. Một lần nữa, cái tốc độ chậm đến khó tin giúp nó hoạt động thoải mái trong căn phòng tiểu xảo. Có thể cho nó mang theo quả citrus, thức ăn thừa để hồi phục sinh lực, giải băng hào khí để giữ mạng, hoặc mang vật phẩm bảo hiểm nhược điểm để lỡ có bị tấn công bởi những chiêu siêu hiệu quả là được tăng mạnh trong vật lý và đặc biệt. Đã là Pokemon hệ đá là không thể không cho nó học đá lở, còn muốn đánh liều thì dùng đá sắc nhọn, dễ trượt, được cái tỷ lệ chí mạng cao, rải đinh bằng bẫy đá ẩn, uy hiếp các Pokemon hệ bay. Nó học được luôn cả hà độc, kết hợp với hiệu ứng thứ hai của bão cát là gây sát thương bằng 1/16 tổng sinh lực hiện có lên những Pokemon không mang hệ đá, sẽ khiến những Pokemon chơi câu giờ như Porygon 2 phải e ngại. Gigalith không phải là Pokemon xuất sắc đủ làm chúng ta gật gù, nhưng nếu chưa tìm được Pokemon gọi bão cát liền thì nên sử dụng nó thay thế tạm. Hạng 6. Coalossal. Mặc dù Coalossal là một tăng vật lý tương đối ổn, nhưng đã bị kéo xuống đáng kể bởi song hệ của mình vì phải nhận 4 đòn sát thương từ hệ đất và hệ nước. Ở mảng tấn công, chỉ số tấn công của nó cân bằng ở cả vật lý và đặc biệt. Ấy thế mà, nó thường được build theo hướng tấn công đặc biệt nhiều hơn, biến nó thành một điểm độc lạ trong dàn Pokemon hệ đá chuyên vật lý. Nhìn vào tốc độ cực kỳ chậm thế này, ai cũng nghĩ sẽ quăng nó vào căn phòng tiểu xảo đúng không? Nhưng không. Coalossal hầu như không được lựa chọn để sử dụng trong căn phòng này. Nguyên nhân là bởi đặc tính độc quyền, động cơ hơi nước của nó. Hiệu ứng này sẽ tăng tốc độ của Coalossal lên mức tối đa, tức là cộng 6 bậc tốc độ mỗi khi nó bị đánh trúng với chiêu hệ lửa hoặc hệ nước. Chúng ta có thể cho Pokemon đồng minh tấn công Coalossal bằng lướt sóng hay phản lực nước. Với thu vật lý đã cao sẵn thì những chiêu đó không nhầm nhò gì với nó lắm. Nếu mang thêm vật phẩm, bảo hiểm nhược điểm nữa, lại còn sẽ được tăng gấp đôi hai chỉ số tấn công. Nhờ Gigantamax
lượng HP của nó được tăng gấp đôi nên rất khó mà có thể hạ gục Colossal ở dạng khổng lồ này. Và kết quả chúng ta sẽ có ngay một con Gamera hạ gục mọi thứ trước mắt. Gigantamax Colossal có Gmax độc quyền là Phúc Thạch Giga, một chiêu thức mạnh trong dàn Gmax ở thế hệ 8. Sau khi gây sát thương, chiêu thức này còn khiến toàn bộ Pokemon đối phương phải nhận sát thương thụ động trong 4 lượt, miễn Pokemon đó không mang hệ đá. Có điều thời đại Dynamax đã qua, Colossal đã không còn được trọng dụng nhiều, nhưng với những gì nó từng thể hiện, Colossal xứng đáng góp mặt trong top này. Hạng 5, Terrakion. Terrakion, Pokemon huyền thoại hệ đá, có sức tấn công mạnh mẽ, chống chịu khá tốt và nhanh nhẹn hơn so với ngoại hình. Song hệ đá và giác đấu nếu xét về mảng phòng thủ không phải là song hệ tệ, mà là rất tệ. Nó tệ hơn cả song hệ đá lửa của Colossal nữa. Bù lại ở mặt tấn công, hai hệ này có sự kết hợp rất tốt với nhau vì chúng có thể bù trừ khuyết điểm cho nhau. Từ việc hệ giác đấu sẽ dần dẹp hệ thép, còn hệ đá đó đều hệ bay và hệ bọ. Cho Terrakion mang theo băng đô hàng tuyển để gây sát thương khổng lồ bằng đánh giáp lá cà, kể cả cho đối phương không xỉu ngay thì cũng phải mất nửa cây máu. Sợ bị giảm 2 chỉ số thủ sau khi thi triển chiêu thức đó, có thể đổi sang dùng chiêu độc quyền của hệ đá là đá lở. Tàn ác hơn là sử dụng combo sóng điện từ đá lở, khiến cho đối phương chỉ biết câm nín mà bị ăn đá. Mang vật phẩm áo choàng ẩn mật để ngăn chặn vỗ bóp hoặc bị choáng bởi các chiêu thức khác. Đặc tính của Terrakion là tâm chính nghĩa, giúp tăng sức tấn công mỗi khi bị đánh trúng bởi các chiêu bóng tối, nên cứ cho nó đi chung với Whimsicott để Whimsicott sử dụng đánh hội đồng đánh vào Terrakion với số lần đánh bằng với số Pokemon trong team. Và chúng ta sẽ có ngay một con Terrakion được tăng 4 bậc tấn công vật lý, đủ cho nó càn quét sân đối thủ bằng cặp sừng của mình. Whimsicott tiếp tục bật gió thượng chiều hỗ trợ tăng tốc, đảm bảo cho Terrakion dọn sân nhanh hơn. Cả hai vẫn sẽ là cặp đôi đe dọa mỗi khi xuất hiện, miễn khi nào những Pokemon mạnh hơn và nhanh hơn khác vẫn chưa được thả cửa. Hạng 4, Ogerpon, mặt nạ đá kê, là một trong 4 hình dạng của Ogerpon. Không chỉ hệ được thay đổi theo mặt nạ, mà mỗi hình dạng của nó đều sở hữu đặc tính riêng biệt. Với dạng đá kê này, Ogerpon sở đặc tính cứng cỏi, là đặc tính hữu dụng giúp Pokemon không thể bị hạ gục chỉ bằng một đòn tấn công. Hoạt động tương tự như khi cho Pokemon đeo giải băng hào khí. Cách sử dụng của Ogerpon khá giống với Aerodactyl, khi nó vừa có thể tấn công, vừa có thể đảm nhận luôn vai trò hỗ trợ đồng đội. Chỉ số của Ogerpon đá kê nhìn chung là cân bằng, đánh đủ mạnh và tốc đủ nhanh. Điểm hấp dẫn nhất khi nói về Ogerpon đá kê là nó học được một trong những chiêu hỗ trợ tốt bậc nhất, ngón gọi mời. Chiêu thức này đã giúp cho những Pokemon đáng lẽ chẳng ai thèm dùng trở nên nguy hiểm như Clefairy, Magma và Electabuzz. Với chiêu này, Ogerpon đá kê có thể kết hợp với nhiều Pokemon tấn công nhanh và mạnh mẽ khác, tạo thành những bộ đôi đe dọa trên sân. Nhờ ngón gọi mời, Ogerpon đá kê đã lắp vào khoảng trống mà các Pokemon hệ đá hiện vẫn chưa có, là khả năng chuyển hướng tấn công. Chuyển sang mặt tấn công, như đã đề cập, các chiêu hệ đá rất dễ đánh trượt. Nhưng với Ogerpon đá kê thì không, vì chiêu thức độc quyền chùy thường xương của nó đã mạnh, tỷ lệ chí mạng cao và hưởng luôn stat khi đổi sang hệ đá, nên cứ một chùy vung xuống là sẽ có đứa ra khỏi sân. Ogerpon là một Pokemon thú vị khi mà mỗi dạng nó sở hữu sẽ lên ngôi ở từng giai đoạn meta khác nhau. Hy vọng sang thế hệ 10 chúng ta vẫn sẽ được thấy cô nàng tiểu quỷ này tỏa sáng. Gigantamax Venusaur. Hạng mục danh dự xin gọi tên những gương mặt sau đây. Nihilego cũng là một Pokemon hệ đá chuyên về tấn công đặc biệt vô cùng mạnh mẽ. Khi được đầu tư vào tốc độ, Nihilego có thể tấn công trước và cứ mỗi lần hạ gục một Pokemon đối thủ là nó sẽ lại nhanh hơn nữa nhờ vào đặc tính khuếch đại quái thú. Với đá rắn chắc, Rhyperior sẽ được giảm sát thương phải nhận từ các đòn tấn công siêu hiệu quả, đảm bảo nó sẽ sống đủ lâu và mang theo vật phẩm, bảo hiểm nhược điểm và trong căn phòng tiểu xảo là Rhyperior sẽ chỉ lo việc tấn công mệt nghỉ. Gaganako có cho mình chi độc quyền ướp muối, hiệu ứng là gây sát thương thụ động bằng 1/8 HP tối đa của mục tiêu sau khi chuẩn bị tấn công, khiến cho Pokemon đối phương bị ăn mòn sau mỗi lượt. Đặc biệt là hệ nước và hệ thép sẽ chịu thiệt hại nhiều nhất. Hạng 3, Hisuian Arcanine. Khác với Arcanine dạng thường, dạng Hisuian có thêm hệ đá. Cũng như Colossal, nó sẽ gặp vấn đề lớn khi đối đầu với hệ đất và hệ nước, hai hệ phổ biến trên sân đấu ngày nay. Dù không thể phủ nhận, song hệ này cũng giúp cho Hisuian Arcanine kháng tới tận 7 hệ. Nhưng điều làm cho Hisuian Arcanine trở nên được chú ý không chỉ ở khả năng gây sát thương cao, mà nó còn có thể hỗ trợ đồng đội cực kỳ hiệu quả với đặc tính hăm dọa, một đặc tính làm nên tên tuổi của một Pokemon hệ lửa khác. Hisuian Arcanine còn học được nhiều chiêu hỗ trợ như ma chơi, gạo rú và có luôn giúp một tay. Nhưng thường thì nó được dùng theo hướng tấn công nhiều hơn là hỗ trợ. Hầu hết ở các giải đấu mà nó góp mặt, Hisuian Arcanine được trang bị cho vật phẩm băng đô hàng tuyển, đẩy mạnh sát thương vốn đã lớn của nó với hỏa công cảm tử. Sợ không đủ nhanh thì dùng chiêu ưu tiên thần tốc,
Thêm một lần nữa, đá lở, chiêu thức tuy không quá mạnh, nhưng trong tay một Pokemon đeo băng đô hàng tuyển thì hết sức là nguy hiểm. Mà kể cả chúng không chịu xỉu thì vẫn có thể bị choáng, dẫn tới hậu quả rất nghiêm trọng cho đối phương. Dẫu vậy, với song hệ của mình, Hisuian Arcanine sẽ chỉ được người chơi sử dụng khi nào Incineroar vắng mặt mà thôi. Áo quân Stakataka, quái thú Ultra mang song hệ đá thép, mà đã là hệ đá còn thêm hệ thép nữa thì chỉ số phòng thủ của Stakataka không chỉ cao mà là cực cao, cao đến mức khó tin là đằng khác. Mang hệ thép có nghĩa nó có rất nhiều lợi thế khi kháng cự được nhiều hệ, đặc biệt miễn nhiễm với hệ độc, đảm bảo chắc chắn ở trụ sân lâu dài. Trái lại vì có kèm hệ đá nên nó dễ bị yếu thế trước hai hệ là giác đấu và đất, hai hệ nổi tiếng với quy lực tấn công mạnh. Hơn là với cái thủ đá dày cỡ này, ngay cả có bị đánh bởi các chiêu siêu hiệu quả chăng nữa cũng chưa chắc có thể đánh gục được nó. Và tốc độ của nó cũng chậm đến không tưởng, cho nên nó không chỉ là Pokemon chậm nhất trong top này, mà có khi là Pokemon chậm nhất từng được biết đến. Dĩ nhiên là Stakataka sẽ rất hữu dụng trong căn phòng tiểu xảo. Điều thú vị ở đây là nó không nhất thiết cần tới đồng đội tạo chiều không gian này, bởi chính nó đã có thể tự tạo riêng cho mình một căn phòng. Stakataka có thể sử dụng phòng vệ diện rộng để tự bảo vệ bản thân và đồng đội khỏi những kiểu đánh lan như gươm đao dựng núi, khí công khởi thủy hay quần sáng phép. Tốc độ chậm không chỉ có lợi thế trong căn phòng tiểu xảo mà còn cho nó cơ hội gây sát thương bằng quả cầu quay. Càng chậm hơn đối thủ bao nhiêu thì sát thương của chiêu này càng mạnh bấy nhiêu. Chúng ta có thể biến chỉ số phòng thủ cao ngất của nó thành vũ khí bằng đè bẹp. Đã từng có một sự kiện diễn ra khi hai con Stakataka chọn nhau tới tận 40 phút đồng hồ. Các bình luận viên lúc đó chỉ biết chịu trận cho tới khi trận đấu kết thúc. This is Luke's way back in. The Rock Slide does connect, does pick up There the it KO, is. and game one. Quán quân Tyranitar, còn ai ở đây có thể tranh vị trí này với nó được nữa. Chỉ là sau khi tìm hiểu về hệ đá, mình bắt đầu có sự nghi ngờ liệu có phải Game Freak có ác cảm với hệ đá chăng, khi mà bất kỳ hệ nào bắt cặp với nó đều có vấn đề lớn với phòng thủ. Tyranitar có cho bản thân song hệ tệ nhất lịch sử, tới nó hiện tại vẫn chỉ có mình nên nó là mang song hệ đá bóng tối. Vì sở hữu song hệ như thế này nên nó sẽ gặp bất lợi lớn trước các chiêu giác đấu, chưa kể là còn những yếu điểm nguy hiểm khác. Có thể không ít người nghĩ một Pokemon có từ thế hệ 2 như Tyranitar đã quá lỗi thời với đằng sau về sự gia tăng sức mạnh của các Pokemon mới ngày nay. Dù vậy, nó vẫn là Pokemon được sử dụng ở mọi giải đấu bất chấp song hệ báo chủ của mình. Song hệ tuy tệ hại, nhưng Tyranitar lại sở hữu bộ chỉ số xanh rờn của một á thần, tấn công mạnh mẽ, thủ hai mảng đều cao, bể chiêu thức mà nó học được còn đa dạng vô cùng. Từ những chiêu chẳng dính gì tới song hệ của nó cho tới những chiêu mà Pokemon khác có mơ cũng không học được. Và cuối cùng là đặc tính làm nên tên tuổi của nó, nội bảo cát. Gigalith tốt như thế nào khi có đặc tính này thì Tyranitar còn tốt gấp mấy lần. Nhờ vào bảo cát mà thủ đặc biệt của nó được nâng trâu hơn trước, biến nó thành một con Godzilla có 102 trong thế giới Pokemon. Nó cũng rất linh hoạt trong việc lựa chọn vật phẩm để sử dụng. Tyranitar đeo giải băng hào khí và sử dụng vũ điệu rồng tăng một bậc công vật lý và tốc độ, rồi spam đá lở tới tấp, hay cho nó mặc áo vũ trang kết hợp với các chiêu tấn công khác nhau. Tyranitar còn giúp cho những Pokemon khác được hưởng lợi từ bảo cát như Garchomp và Excadrill. Hai Pokemon này sở hữu hai đặc tính chỉ được kích hoạt khi có bảo cát nổi lên. Tyranitar có thêm hình thái Mega không có thay đổi quá nhiều, chỉ đơn giản là cộng thêm 100 điểm vào bộ chỉ số và vẫn giữ nguyên đặc tính. Thế nhưng vẫn sẽ có lợi ích cho chúng ta trong trường hợp cần phải kích hoạt lại bảo cát. Đại loại như khi Charizard Mega gọi nắng để đè bảo cát, thay vì rút Tyranitar về thì chỉ cần Mega cho nó là giải quyết xong vấn đề. Tyranitar sẽ luôn là bậc thầy gò bảo cát, không chỉ bây giờ mà cả trong tương lai tới, khó mà có Pokemon nào thay thế được nó. Và đó là bảng xếp hạng những Pokemon hệ đá tốt nhất mà mình gửi đến mọi người. Hy vọng sẽ giúp mọi người có thêm thông tin thú vị, cũng như có thêm các xiềng đội hình trong thời gian tới. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Hoặc nếu như có thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye.